Ủa, cái gì này? Cái gì đây? Đâu rồi cái gì đây? Cắp gì kìa. Bọn nó chụp gì đấy mình ơi? Cái đập này này, cái đập vòng Đâu cung đâu này. đâu ạ? Đấy, cái vòng cung này. Đây. Đúng rồi. Tí mình đi ra mình sẽ dừng đấy. Thế đây Ủa, nhỉ? cầu này. Nhưng đây cầu này anh ơi, anh nhanh lên. Đấy, cái cầu này bọn nó đi đấy. Hóa ra, lúc nãy là mình đi trên đấy. Thế chị đã nói mà. Không nhìn được. Chị đã cứ tưởng đấy là mình đi trên đập cơ, hóa ra là đi trên cầu. Bọn nó đi bên cạnh này em nhìn này, nó đi bên cạnh bọn nó này. đi thế thì chắc là nó cũng Đây này nhìn thấy tìm một lắm người nhỉ? lố nhố nó vừa đi vừa cầm gậy selfie á.